Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng. Bánh bò nở đều và có nhiều rễ tre ở bên trong nè. Đặc biệt mình không cần nhồi bột nha. Rất là dễ dàng để thực hiện mà thành công, ngon miệng. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình dùng đây là 220g bột gạo lọc. Thì cái loại bột gạo này nó sẽ có dạng hạt vậy nè. Thì mình làm cái bánh bò nó nhiều để tre ngon hơn, còn nếu mà không có thì các bạn dùng loại mịn nha. Mình dùng tiếp là 30g bột năng, thì khoảng 3 muỗng canh á, hai loại này là 250g. Mình dùng đây là 220ml nước dừa tươi. Thì cái nước dừa tươi này á, các bạn có thể nấu nhẹ lên cho nó hơi ấm ấm vậy đó. Mình sờ tay vào nó ấm nhẹ là được, hoặc là mình ngâm trong cái thau nước nóng. 1 muỗng cà phê men khô. Men này là men nở nhanh á, không có cần kích hoạt nên mình dùng cái loại này. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn sẽ cho lần lượt 2 loại bột vô trong cái thau nè. Mình cho phần men vô đây luôn. Men này là 1 muỗng cà phê, là tương đương 4g men. Trộn sơ cái nha. Trộn cho cái phần bột á, nó quyện với men. Xong rồi mình hãy lấy nước dừa tươi mình cho vào. Nước dừa tươi thì làm bánh bò, cái bánh bò nó thơm và cái rễ tre nó trong khe luôn. Còn nếu mà các bạn không dùng cái nước dừa tươi mà mình dùng nước lọc cũng được nữa. Và mình nhớ pha vào trong cái chén nước lọc á, khoảng muỗng cà phê đường. Tại vì men này là men ngọt cho nên là phải cần đường thì cái bột của mình nó mới nở nhanh. Và mình cũng trộn đều, không có cần phải nhồi luôn. Mình áp dụng cái cách này mình thấy rất là thành công mà không có cần phải nhồi bột cực. Cho nên là mình chia sẻ đến các bạn. Và nhớ khuấy nha, mình trộn sơ qua trộn đến khi nào mình thấy bong bóng nó nổi lên á. Đây bắt đầu xuất hiện những cái bong bóng nhỏ nhỏ nè. Vậy là được rồi. Thì mình trộn khoảng 5 phút á, là bong bóng nó nổi lên nhiều. Như vậy là bột của mình nó bắt đầu nó dậy lên. Thì mình sẽ đậy nắp lại, mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ, tùy theo thời tiết nóng hay là mát nữa. Tiếp theo mình dùng 220ml nước cốt dừa, cũng là 1 chén vậy nè. Và nửa chén đường, 150g. Thì phần đường này á, là cái bánh của mình nó ngọt ngon á. Chút xíu muối, ngỗng vani để cho bánh nó thơm. Rồi bây giờ mình đi nấu nước đường. Mình dùng nửa chén đường. Muối mình cho vô luôn. Vani, còn không dùng vani thì dùng cọng lá dứa cắt nhỏ nhỏ ra nấu. Cho hết cái chén nước cốt dừa vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy sơ cái nha. Mình sẽ bắt lên trên bếp luôn để mình nấu cái hỗn hợp này. Nấu với lửa vừa. Vừa nấu thì các bạn vừa khuấy vậy nè, để cho nó nhanh sôi và nó tan á. Mình không có cần phải sôi bùng lên đâu. Chỉ cần cho hỗn hợp nó sôi lăn tăn và đường nó tan hết là được. Rồi mình tắt bếp. Quay trở lại thau bột, mình ủ được 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Thì ủ đến khi nào mà các bạn thấy nó nở ra gấp đôi hồi nãy. Và mình thấy cái phần bột nó xốp nha. Vậy là được rồi đó. Mình trộn đều nó lên. Trộn xong hết rồi các bạn sẽ lấy cái hỗn hợp nước cốt dừa đường nè. Và nhớ là cái nước này nó sẽ nguội nha, không có quá nóng, hoặc là mình ấm ấm tay cũng được. Cho vô hết rồi trộn đều lên. Nếu như mà cái nước đường dừa này á, mà nó nóng là men sẽ bị chết. Thì men nó không còn hoạt động nữa thì bột nó cũng bị chai. Các bạn làm là nó sẽ bị chai. Nước chỉ ấm ấm nhẹ nhẹ. Trộn cho thật là đều. Rồi cái mình cũng khuấy vậy nè. Khuấy vậy giúp cho bột nhanh dậy và nó có rễ tre mà không có cần phải nhồi bột. Khuấy như vậy thì từ 1 cho đến 2 phút là được à. Bột nó sẽ lỏng ra. Mình sẽ ủ lần thứ 2 từ nửa tiếng cho đến 1 tiếng đồng hồ đến khi nó nở đều. Mình ủ này là khoảng 45 phút á. Các bạn thấy những cái bong bóng nó nổi nhiều lên trên cái mặt bột là được à. Thời tiết á, thời cũng hơi mát mát á. Nếu mà trời nắng các bạn đem ra phơi nắng thì nó nhanh dậy lắm. Rồi bây giờ á, thì mình sẽ khuấy đều lên. Những cái bọt nhỏ nhỏ á, nó sẽ xuất hiện ở trên cái mặt bột.
Thì bột mà các bạn cảm nhận được nó xốp á, thì nó mới nở đều nha. Mình dùng những cái khuôn bánh khọt thoa sơ một lớp dầu. Mới á, thì mình chỉ cần thoa một lớp đầu tiên thôi. Rồi cái mình để lửa vừa, cho bột vô. Cho lần đầu mình cho nửa khuôn. Chút nữa mình hãy gót bột vô tiếp. Khi mà các bạn thấy nó nổi bong bóng rồi nè, cái mình gót bột vô thêm cho nó đầy khuôn. Mình làm vậy á, là cái bánh nó nhanh chín và nó có nhiều rễ tre nữa, nó không có bị cháy khét ở bên dưới á. Đây, nó nổi nhiều bong bóng nè, cái mặt bột nó hơi khô ráo rồi ha. Bây giờ mình sẽ lấy cái bánh này mình úp qua cái bánh khác. Hai cái mình cho thành một cặp. Làm vậy cái bánh nó nở tròn, nhìn rất là đẹp luôn, mà hấp dẫn nữa. Hai cái thì thành một cặp vậy nè. Và nhớ cái mặt bánh hơi khô một chút, mình úp nó lại nhé, không có bị chảy tùm lum á. Cho nó qua luôn. Rồi các bạn gót thêm một chút bột vô trong cái bánh này nè, để cho những cái chỗ mà nó còn hơi thiếu á, nó sẽ lấp đầy luôn. Thì cái bánh nó căng tròn và nó đều. Những cái khuôn còn lại thì các bạn cũng gót bột vô. Xay chở nó nha, để cho nó vàng đều. Chỗ nào còn thiếu bột á, thì mình chế thêm chút bột vô, để cho nó nở ra. Chế thêm chút vậy nè, các bạn cho vô từ từ thôi, đừng có cho nhiều quá nó bị tràn ra ngoài á. Cũng xay nó qua cho nó vàng đều hai mặt bánh nha. Để lửa vừa thôi. Bây giờ thì thấy cái bánh nó vàng đều rồi nè. Xung quanh, ở trên, ở dưới gì nó cũng vàng. Và nó căng tròn lên luôn. Rồi, sẽ lấy bánh ra nha. Lấy bánh ra thì lần lượt các bạn cũng làm cho đến hết phần bột. Cứ hai cái bánh thì mình xếp thành một cặp, để cho nó thành một cái bánh tròn. Bánh bò nướng đã làm xong thì tổng cộng mình được bao nhiêu đây bánh nè. Nó tròn quay à, nó nở và nó xốp tay, mềm chứ không có bị cứng. Xung quanh nè, vàng đều và mềm tay. Rồi bây giờ thì mình sẽ bẻ ra bên trong, cho các bạn cùng xem rễ tre nhiều hay ít. Làm nước dừa tươi và nước cốt dừa kết hợp, cái bánh bò nó sẽ ngon, có độ béo và có độ thơm nữa. Rất là nhiều rễ tre luôn. Bánh nhỏ cho nên là các bạn thấy những cái rễ tre nó nhỏ nhỏ. Mình sẽ làm bánh khoai môn nướng chảo nha. Món bánh ngon mà dễ làm, chỉ bỏ ra ít phút để có cái món bánh khoai môn dẻo dẻo thơm thơm nè. Mà mình nướng lên á, ăn nó cũng thơm hơn nữa. Đầu tiên á, thì mình chuẩn bị khoai môn. Mình có một củ khoai môn cao, gọt sạch phần vỏ, rửa sạch. Mình chỉ dùng nửa củ này thôi nha. Nếu các bạn ăn nhiều hơn á, thì dùng hết nguyên củ luôn. Chẻ ra nhỏ nhỏ, cắt ra khoanh để mình đem nấu á. Nửa củ này thì khoảng 300 gram à. Cắt ra nhỏ nhỏ thì mình nấu nó sẽ nhanh hơn á. Thì các bạn có thể nấu hoặc là mình đem hấp cũng được. Nấu thì mình cho vào trong nồi thêm nước vô. Mình sẽ nấu trong vòng 15 phút. Còn hấp thì các bạn hấp 20 phút. Sau 15 phút á, thì bây giờ khoai nó chín rồi. Khoai môn á, thì đặc biệt nó có cái hương rất là thơm luôn. Mình sẽ vớt ra cho nó ráo rồi cho vào trong cái cối để xay luôn nha. Và để xay khoai môn thì mình dùng ở đây một chén nước cốt dừa. Nhưng mà các bạn cho vô một ít thôi. Còn phần còn lại thì chút nữa mình sẽ trộn bột. Cho vô cối thì cho nó dễ xay. Và các bạn sẽ xay cho hỗn hợp khoai môn này nó mịn ra. Tiếp theo thì mình dùng 150g bột mì đa dụng là một chén á. 100g đường, khoảng 5 muỗng canh, chút xíu muối nha. Một cái trứng gà vừa vừa thôi. Và cái phần nước cốt dừa hồi nãy còn lại nè. Và mình có dùng tiếp sữa đặc nữa để cho cái bánh nó béo ngon hơn. Cho hết cái trứng này vô. Đây là cái trứng gà ta. Sẽ khuấy sơ nha, cho nó tan ra. Trứng gà ta này thì nó thơm, mình làm lên nó không có bị tanh. Còn không có thì các bạn dùng trứng công nghiệp, mình cho muối vô luôn. Đường thì phần đường này là bánh nó vừa ngọt á. 1 muỗng canh sữa đặc.
Rồi bây giờ các bạn cho hết nước cốt dừa còn lại vô nha. Mình sẽ trộn. Cái lượng này thì mình dùng chén nước cốt dừa là chén bột á. Khuấy cho phần đường này nó tan ra, nó hòa cùng với trứng. Có sữa đặc á, thì nó tăng thêm cái độ béo và độ ngọt, còn các bạn không thích thì bỏ qua. Rồi mình sẽ cho cái phần khoai môn đã xay mịn vô. Thì cái khoai môn này nếu các bạn thích cho nó có màu đẹp hơn á, thì mình hòa cùng chút xíu màu lá cẩm nha. Còn không thì mình để màu nguyên chất của khoai môn luôn. Khuấy cho nó tan đều trong cái hỗn hợp nước cốt dừa nha. Bây giờ hỗn hợp nước cốt dừa nó tan đều với khoai môn rồi, các bạn sẽ cho bột vô và mình cho vô từ từ thôi. Vừa cho thì mình vừa trộn để cho bột nó đều hơn, mình khỏi cần phải rây trở lại á. Trộn vậy thì nó mịn mà nó không có bị ốc trâu lợn cợn nữa. Trộn cho hỗn hợp mịn hết luôn. Phần bột mình đã trộn xong thì mình thấy nó mịn và nó có cái dạng sệt nha, đừng có quá lỏng. Rồi bây giờ sẽ để yên 15 phút cho bột nó nở ra. Mình chuẩn bị cái chảo, cho vô đây muỗng cà phê bơ thực vật nha. Làm nóng chảo với lửa vừa. Khuấy cho cái bơ này nó tan ra hết. Rồi các bạn sẽ cho bột vô. Cái khuôn chảo này là 20 thì cái lượng bột này là nó vừa luôn á. Các bạn sẽ quét hết phần bột nha, mình cho vô. Nếu mà không dùng bơ thì mình dùng dầu ăn cũng được nữa. Bơ thì nó thơm bánh hơn. Đậy nắp lại để lửa thiệt là nhỏ. Trong lúc nướng thì mình nhớ xoay cái chảo nha. Tại vì nướng bếp ga nhiệt nó ở chính giữa thôi à. Xoay đều cái chảo để bánh nó chín vàng đều xung quanh. Mình để ở mức lửa thấp nhất luôn. Sau khi mà các bạn thấy cái mặt bánh nó khô á và xung quanh cái viền nó vàng á thì mình hãy mở nắp ra. Còn nếu mà cái nắp không có trong á, nhìn không thấy á, thì các bạn nhớ mở ra kiểm tra nha. Xung quanh nó vàng á, thì mình trở mặt bánh và cái bột nó cũng đặc lại nè. Kiểm tra xem ở bên dưới nó vàng chưa. Mình để lửa nhỏ cho nên là nó chín đều từ từ á, nó không bị khét. Rồi vàng đều rồi ha. Bây giờ mình sẽ trở cái mặt này lên trên. Mình sẽ nướng thêm một mặt nữa để cho nó vàng đều hai mặt, cũng để lửa nhỏ. Trong lúc nướng thì các bạn cũng xoay nha. Mình nướng cái bánh này khoảng 20 phút á, với lửa nhỏ, hai mặt bánh luôn. Thì ngoài nướng chảo các bạn cũng có thể nướng lò, nhiệt là 180 độ. Khuôn 20 thì mình nướng 20 phút. Rồi bây giờ nó vàng đều rồi nè. Cái bánh mình đã nướng xong. Thơm phức luôn á. Khoai môn cao á thì nó thơm. Còn khoai môn sáp á thì nó dẻo. Cái mặt bên dưới nè, mình nướng hơi vàng hơn thì nó sẽ có cái độ giòn á. Còn mà vàng ít ít á thì nó không giòn, nó dẻo. Ngon quá các bạn ơi. Cái bánh thơm phức luôn á. Sẽ cắt ra nha. Ăn nhiều hơn á thì các bạn nhân cái công thức lên và khoai môn lên. Đây, ổ bánh khoai môn có độ dẻo nè, độ thơm và độ mềm. Bây giờ sẽ cắt ra những miếng nhỏ vừa ăn ha. Thích cái kích cỡ làm sao thì các bạn cắt ra. Mình cắt sẵn lần vậy nè. Rồi ăn cái mình lấy ăn cho nó tiện. Những cái bánh khoai môn nướng đã sẵn sàng. Chỉ bỏ ra ít phút chuẩn bị thì các bạn có ngay cái món tráng miệng hay là một món ăn vặt cực kỳ đơn giản cho cả gia đình cùng thưởng thức. Công thức bánh bông lan nướng bằng chảo đơn giản, dễ thành công mà mình không có cần phải đánh bông trứng cho nó cực đâu. Ở đây thì mình có một chén bột mì số 8 150g. Bên đây là mình dùng 2 cái trứng gà lớn, 2 muỗng cà phê baking powder bột nở, thêm chút muối và một ống vani, 3 muỗng canh dung dầu ăn 50g và 100ml sữa tươi, mình dùng lại không đường, 100g đường nữa nha. Bây giờ đập hết 2 cái trứng gà mình cho hết vào trong thau luôn. Công thức này rất là dễ luôn á.
Mình thấy á, ai cũng làm được thành công. Tiếp theo là cho muối vô nè, vani cũng cho vô luôn cho bánh nó thơm. Rồi khuấy sơ cái nha, cho cái hỗn hợp này nó quyện đều. Mình không có cần phải đánh, mà mình chỉ cần khuấy thôi à. Bánh vẫn nở xốp bông y như kiểu truyền thống mà đánh bông trứng vậy đó. Rồi bây giờ cho đường vô hết luôn. Cái lượng đường này là mình thấy bánh nó ngọt ngon nha. Công thức này á, mình làm á là nó sẽ vừa ăn chứ nó không có quá lạc đâu. Khuấy sơn cái nữa nha, cho đường nó tan sơn cái rồi cái cho tiếp sữa tươi vô. Cũng khuấy đều lên. Làm bánh bông lan á, nếu mà các bạn đánh bông trứng á, mà làm không kịp á là nó dễ bị xẹp lắm. Còn làm kiểu này không có đánh bông trứng nên là mình làm từ từ thong thả, không có sợ bị xẹp đâu. Rồi bây giờ cho hết chén bột vô nè. Bột nở cũng cho vô luôn. Dầu ăn giúp cho bánh của mình nó bóng mềm và nó béo ngon. Mình trộn đều lên. Mình dùng cái bột mì này là cái loại thấp protein á, thì bánh nó sẽ xốp hơn. Các bạn đừng có dùng cái loại protein nó cao quá nha, thì cái độ xốp nó sẽ giảm lại. Mình cứ trộn cho nó thật là đều. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào trong kênh mình rồi chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Cứ khuấy cho nó thật đều vậy nè. Nếu mà sợ nó không đều á thì mình dùng cái rây mình lọc nó lại để cho bột của mình nó đều, nó mịn hơn. Khuấy chút xíu thì nó đều rồi. Các bạn thấy cái phần bột của mình nó sẽ hơi sệt nha, nhưng nó không có quá lỏng đâu. Cái độ nó sệt cao á thì mình làm bánh lên nó sẽ xốp ngon. Mình dùng đây là cái chảo chống dính sâu lòng, quét sơn lớp dầu. Chảo này chảo 18 á. Rồi cái mình cho bột vô ha, làm nóng chảo trước rồi hả gót bột vô để cho bánh nó không có bị chai. Gót vô hết luôn. Và nhớ là mình nướng bếp ga thì các bạn để mức lửa thấp thôi nha. Đậy nắp lại cho nó có hơi thì nó chín mới đều. Rồi cái xay chảo. Mình nướng hồi nãy giờ khoảng 20 phút á. Mỗi lần á, cứ 3 phút là mình xay cái chảo một lần để cho nó chín đều. Bây giờ sẽ kiểm tra nha, xem coi ở bên trong á, nó chín chưa. Wow, thơm quá chừng, thơm mùi vani với các bạn. Một món bánh bông lan chỉ với cái chảo chống dính, ai ai cũng thực hiện được. Bây giờ mình sẽ úp ngược nó để nướng thêm một mặt nữa. Vàng ngon quá chừng luôn nè. Ở chính giữa thì nó sẽ hơi vàng hơn xung quanh, nhưng mà vậy thì bánh nó mới thơm. Mình sẽ nướng thêm cái mặt ở bên trên thêm cho nó hơi vàng chút nữa để cho bánh nó ngon hơn nha. Cứ xay chảo một chút nữa là được à. Kiểm tra xem nó vàng thì mình tắt bếp. Bánh đã sẵn sàng rồi. Và công thức này thì các bạn nướng lò cũng được luôn. Mình nướng 180 độ C khoảng 30 phút. Sẽ cắt ổ bánh ra cho các bạn xem ha. Bên trong bông xốp mềm và thơm dữ lắm. Bánh vẫn còn nóng luôn á. Wow, bốc khói luôn. Wow, bên trong xốp quá chừng luôn nè. Thường á, làm bánh bông lan á, mình hay áp dụng cách này nè. Làm chảo hoặc là nướng khuôn cũng vậy luôn. Đều là ngon luôn, không có cần phải đánh bông trứng gì hết. Mà nó ngon giống như là cái kiểu bánh ngày xưa vậy nha, chứ nó không có thua đâu. Đó, bên trong bông mềm nè. Cái này mà có thêm nho khô nữa, các bạn cho vào trong bánh á, ăn ngon lắm. Cái mặt ở bên dưới mình nướng nó hơi vàng chút để cho bên trong nó chín kỹ á. Đó, ngon quá chừng. Ra ổ bánh nó xốp bông, cầm lên nó nhẹ giống như là cái bông mút vậy đó. Còn các bạn làm á, nếu mà lỡ nó hơi chai á, là do cái bột nở của mình nó hết hoạt động nha. Chứ cái công thức bánh này vừa có trứng vừa có bột nở nên là bánh nó dễ nở và nó xốp. Bên trong rất là mềm. Từ trên xuống dưới luôn, bánh nó không có bị chai gì hết á. Có thêm dầu ăn giúp tạo thêm cái độ béo và cái độ bóng cho bánh.
Bánh ngọt đậm đà luôn á. Mình dùng công thức này là mình thấy ngon, chứ nó không có quá ngọt nhiều mà nó cũng không lạt nữa. Nếu như mà ai mà thích ít ngọt hơn á, cũng có thể giảm chút xíu đường lại. Thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.